Vì con bàn phím của tôi quá là chán đời nên là tôi quyết định thay máu cho em nó bằng một keycap xuyên led mới. CMK75 được lúc sẵn rồi nên nghe tiếng khá là đã. Ở cuối video nha, keycap cũng như là CMK75 mình sẽ để trong giỏ hàng.